vi khuẩn, hãy thực hiện âm mưu làm thêm nhiều gia đình nhiễm bệnh. Ta đã xâm chiếm vết bẩn rồi. Hả? Cái gì vậy? Đậm đặc quá. Vết bẩn đã bị tẩy sạch. Trời ơi, tiêu độc vi khuẩn rồi. Thêm sức mạnh tăng cường mới tẩy sạch vết bẩn, diệt mọi vi khuẩn, Viện Pasteur chứng nhận. Lux mới độc đáo với hệ làm trắng 3 tác động: hạt tinh thể lấy đi tế bào chết, dầu tằm giúp làm trắng da, mật ong dưỡng ẩm cho da, đem đến cho bạn làn da trắng mịn đầy ấn tượng. Ấn tượng khó phai từ làn da trắng mịn với sữa tắm và xà bông Lux mới. Muốn nấu canh ngon, chúng ta phải chọn thịt và xương thật kỹ. Đầu tiên, phải chọn thịt thăn thật mềm cho vị ngọt đậm đà. Thêm xương ống hầm trong nhiều giờ để chiết được chất dinh dưỡng từ tủy và vị ngọt từ xương. Đó là Knorr mẹ đã chọn. Vì Knorr có thành phần thịt thăn và xương ống được chọn lựa thật kỹ. Canh nhân quá mẹ ơi. Knorr ngọt canh xương ống, đậm đà thịt thăn. Nay có thêm Knorr từ nấm và rong biển cho các món rau thật tươi, thật ngọt. Chỉ một lần xả chắc gì sạch xà phòng hả con? Con Phô một lần xả rửa sạch xà phòng mà. Nhưng có chắc là an toàn cho da không? Con Phô một lần xả rửa sạch xà phòng và còn được Viện Gia liễu Quốc gia chứng nhận an toàn cho da nữa. Con Phô một lần xả rửa sạch xà phòng trên áo quần, đảm bảo an toàn cho da. Ui, sao sẫm màu vậy? Ở đâu vậy? Trên da bạn kìa. Hãy thoa sữa dưỡng trắng da chống nắng toàn thân Haselin đều cấp cơ thể để sở hữu một làn da toàn thân trắng mịn ngột ngà. Haselin. Mặc gì để đám cưới đây? Tụi mình mặc áo trắng để ngày vui của bạn thêm hoàn hảo. Mặc áo trắng cũng có cơ hội thắng lớn cùng Viso. Cuộc sống bạn đâu còn lãng mạn khi làn da thiếu sắc hồng. Pond's trắng hồng rạng rỡ với Lycopene, nuôi dưỡng từ sâu bên trong, đánh thức vẻ đẹp trắng hồng làn da, cho bạn rạng rỡ đón chào cuộc sống. Pond's trắng hồng rạng rỡ tặng sữa rửa mặt khi mua kem dưỡng trắng da Pond's, thêm hồng trên má, rung động tim ái. Trẻ sẽ học hỏi nhiều hơn khi tự mình giải quyết khó khăn. Nhưng sẽ ra sao khi áo quần của bé lấm đầy những vết bẩn khô cứng? Omo đánh bật vết bẩn khô cứng chỉ trong một lần giặt mà không cần hỗ trợ. Omo ngại gì vết bẩn. Trong thế giới của tóc, gâu bắt đầu xâm chiếm. Các chiến binh Clear với sức mạnh băng đá từ dầu gội Clear đánh bay gầu hiệu quả. Công nghệ Cleartech bạc hà cho cảm giác mát lạnh tột cùng và sảng khoái dài lâu. Dầu gội Clear giảm giá đặc biệt, trị gầu mát lạnh. Đây là tất cả túi thì sự kiện cho chuyện trẻ nhỏ. Đi, sinh nhật vui nhưng mẹ lo lắm, Lan đang bệnh. Làm sao bảo vệ con chống lại vi khuẩn đây? Dumex Gold miễn dịch với Immunofortis tăng cường hệ miễn dịch tốt hơn, bảo vệ bé ở nơi dễ sinh bệnh. Dumex Gold miễn dịch cho con hệ miễn dịch tốt hơn. Gói Lipton Ice Tea 1 lít, pha được bình trà lớn, đổ đầy cả 5 ly. 1 lít trà cho cả nhà uống thả ga. Gói Lipton Ice Tea 1 lít mới, không làm ra điều kỳ diệu. Má ơi, má ra cửa nói anh ta về giùm con không muốn đôi co nhiều lời. Cậu về đi. Tâm trạng con Lam không tốt. Lúc khác cậu hãy nói chuyện với nó. Nhưng con thực sự có chuyện cần nói với Lam ngay mà bác. Cậu không hiểu con Lam gì hết. Lúc này nó không muốn nói chuyện gì với cậu đâu. Dạ, con về. Nó về rồi con à? Dạ. Đó, lại là anh ta đó. Con chán lắm rồi.
Không phải đâu. Mẹ thấy ghi tên ở đây là giám đốc gọi cho con nè. Sếp gọi á, thì nghe đi. Alo. Dạ, cảm ơn chú. Cháu không sao. Cháu hết mệt rồi. Chú gọi cháu chắc có việc gì ạ? Dạ vâng, cảm ơn chú đã quan tâm. Anh Nhật. Chuyện gì? Em muốn hỏi anh, dự án trường tiểu học mình định lấy vật tư ở đâu? Mình đã có được những gợi ý nào chưa? Có 3 option: bên Thiền Hải, bên La Salle với bên Thành Dương. Ý kiến của cậu như thế nào? Bên Thiền Hải cung ứng cũng được, có điều hơi xa. Vì vậy tiền vận chuyển cũng sẽ đội lên. Chưa kể rắc rối, vì không phải lúc nào xe vật liệu cũng được chuyển vô thành phố, nên không thuận tiện. Bên La Salle thì thuận tiện hơn, gần công trường, nhưng công ty này có nhiều tai tiếng vì việc làm ăn không minh bạch. Như vậy là chỉ còn Thành Dương à? Dạ phải. Theo em, Thành Dương là lựa chọn ổn nhất. Và lại Thành Dương thì anh hiểu quá rồi còn gì. Hình như trước đây anh từng làm ở Thành Dương đúng không? Tận dụng được mối quan hệ này thì tốt quá. Thôi được rồi, tôi sẽ liên hệ trực tiếp với Thành Dương. Ngày mai tôi sẽ có câu trả lời chính thức cho cậu. Dạ. Alo, Nhật đây. Cậu đang ở công ty à? Ừ, có chuyện gì không? Thì cái chuyện hôm trước tôi đã nói với cậu đó. Bên tôi cần đơn vị cung cấp vật liệu. Cậu đồng ý không? Hợp tác với cậu là tôi vui rồi. Không có vấn đề gì chứ? Tôi chỉ sợ là... Khỏi lo đi. Đầu giờ sáng mai qua bên tôi bàn bạc cụ thể được không? Ok. Vậy phích lịch là sáng mai nghe. Qua đây rồi có gì trao đổi luôn. Được rồi. Bye. Em xong rồi nè. Tối nay mình khỏi về nhà nha. Không về thì mình đi đâu? Anh thì thiếu lãng mạn quá đi. Mình không về nhà thì đi ăn tối, đi xem phim hoặc đi nghe nhạc đâu đó. Cũng được. Đến qua nói với ba đã. Em tính rồi. Bây giờ tụi mình phải bù lại thời kỳ tìm hiểu, lấy nhau vội vã. Người ta nói đó mới là thời kỳ vui nhất đó. Ba về chưa ba? Sắp. Hai đứa có cùng về luôn không? Dạ thôi ba, tụi con định ra ngoài ăn tối rồi đi chơi luôn. Ba về nói với má giùm con nha. Được chứ, cứ đi đi. Ra ngoài ăn cho thoáng đãng vui vẻ, chứ đi làm về ru rú trong nhà làm gì. Dạ con cảm ơn ba. Tụi con xin phép ba, tụi con đi. Tụi con đi. Đi em. Hồi trước em cứ nghĩ ba khó tính lắm, nhưng không ngờ em thấy ba dễ tính ghê. Anh thấy hai người đánh đàn trên kia không? Có. Ở quán bar này ai cũng thấy mà. Anh biết họ là gì của nhau không? Anh em ruột hả? Không, họ là tình nhân. Hai người là bồ của nhau đó. Thiệt à? Sao em biết? Hai ông này yêu nhau từ hồi em còn học ở trong trường lận mà. Em học ở lớp dưới họ 2 khóa. Trong trường ai cũng biết hết đó. Nghĩ cho cùng thì họ cũng là con người mà. Chỉ hơi khác người bình thường một chút thôi. Nhưng miễn là họ hạnh phúc. Mọi người ở đây đều